Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. 5 năm trước, một bé gái mất tích ngay tại trạm xe buýt. Cùng lúc đó, 3 vạn tệ trong cặp sách của cô bé cũng biến mất. Đó là số tiền cứu mạng của bà nội để phẫu thuật. Hai bà cháu vốn dĩ cùng lên xe đi bệnh viện. Sự việc nhanh chóng thu hút sự chú ý. Cảnh sát truy tìm suốt nhiều tháng vẫn không có manh mối. Cha mẹ cô bé thậm chí còn buộc tội rằng chính con gái họ đã lấy cắp số tiền đó. Lúc đó tôi vẫn còn là tài xế tuyến xe buýt đó. Tôi không thể ngờ rằng 5 năm sau, tôi lại tự tay vạch trần sự thật tàn khốc này. Cô bé mất tích tên là Tiểu Nguyệt, học lớp 3. Mỗi ngày đều đi tuyến xe buýt số 214 mà tôi lái. Để đến trường và về nhà, mỗi lần lên xe, cô bé đều cười tươi chào tôi. Nụ cười trong sáng, rạng rỡ, làm người ta thấy ấm lòng. Nhưng sau ngày 17 tháng 12 năm 2019, tôi không còn gặp lại cô bé nữa. Hôm đó, cô bé cùng bà nội rút tiền xong, đứng đợi xe buýt để đến bệnh viện. Bà nội Tiểu Nguyệt bị đột quỵ trước đó, tay không thể xách đồ. Tiểu Nguyệt ngoan ngoãn bảo bà để tiền vào cặp sách của mình. Cô bé biết rằng số tiền này là bà nội phải vay mượn khắp nơi để làm phẫu thuật đặt si tên. Phẫu thuật xong, bà nội mới có thể khỏe lại. Cô bé quyết tâm giữ chặt số tiền này. Thế nhưng ngay tại trạm xe buýt này, cả cô bé và số tiền 3 vạn tệ đều biến mất. Theo lời bà nội kể lại, lúc đó là giờ cao điểm, hai chiếc xe buýt cùng lúc tiến vào trạm. Họ cùng nhau lên chiếc xe buýt phía trước. Bà nội đi lại không vững, Tiểu Nguyệt đi phía sau đỡ bà. Ban đầu, bà vẫn còn cảm nhận được cô bé ở phía sau, nhưng bà bị dòng người xô đẩy. Tiểu Nguyệt dần bị tụt lại phía sau. Lúc bà lên xe, lo lắng quay đầu lại nhìn, thì không thấy Tiểu Nguyệt đâu cả. Đến đây, sự việc trở nên kỳ lạ. Cảnh sát sau đó điều tra phát hiện rằng Tiểu Nguyệt không hề lên chiếc xe phía sau. Nhưng trong lời khai của bà nội lại nói rằng lúc đó bà quay đầu lại, thấy Tiểu Nguyệt chạy về phía xe phía sau. Bóng dáng của Tiểu Nguyệt cùng với hình vẽ lớn trên cặp sách của cô bé đều biến mất giữa dòng người trên xe phía sau. 5 năm trôi qua, bà nội vẫn tin rằng mình không nhìn nhầm năm đó. Ngày 13 tháng 1 năm 2025, tôi lại nhìn thấy bà lão ấy trong tuyết, chậm chạp từng bước tiến về đồn cảnh sát. 5 năm đủ để thay đổi nhiều thứ. Tôi từ tài xế xe buýt chuyển sang làm tài xế tại đồn cảnh sát. Nhiều ngôi nhà cũ đã bị dỡ bỏ để xây mới. Nhưng có một điều không thay đổi. Mỗi chiều, bà lão này đều đến đồn cảnh sát tìm lãnh đạo, hỏi thăm tiến triển của vụ án và tin tức về cháu gái mình. Những năm qua, tôi cũng nghe ngóng được một số thông tin về vụ án. Năm đó, bà nội tưởng rằng Tiểu Nguyệt đã lên xe buýt phía sau, nên bà xuống xe chờ rất lâu. Đến khi phát hiện cô bé không theo kịp, bà mới báo cảnh sát, nhưng đã trễ hơn 1 giờ. Khi cảnh sát đến, Tiểu Nguyệt đã không còn ở trạm xe. Dựa theo thông tin bà nội cung cấp, cảnh sát nhanh chóng tìm đến tài xế chiếc xe buýt phía sau. Chiếc xe đó cũng thuộc tuyến 214. Tài xế này cũng biết Tiểu Nguyệt. Nhưng điều bất ngờ là ông ta phủ nhận lời khai của bà nội. Ông ta nói nếu Tiểu Nguyệt có lên xe, ông chắc chắn sẽ nhận ra cô bé. Bà nội đã nhìn nhầm rồi. Do lúc đó trạm xe không có camera, chỉ có ở 2 ngã tư. Cách đó vài trăm mét có gắn camera giám sát. Cảnh sát kiểm tra camera khu vực này, nhưng không thấy Tiểu Nguyệt. Điều đó chứng tỏ cô bé đã rời đi bằng xe. Có thể là xe buýt hoặc xe riêng. Lúc đó người đông, không có khả năng bị cưỡng ép bắt đi. Những năm qua, cảnh sát chủ yếu điều tra 3 hướng: bị bắt cóc, người quen ra tay, hoặc tự bỏ nhà đi, nhưng tất cả đều như mò kim đáy biển. Biết tin vẫn chưa có manh mối nào. Bà nội rời khỏi đồn cảnh sát. Có một người đàn ông đến đón bà. Đây là lần đầu tiên tôi gặp ba của Tiểu Nguyệt. Mẹ ngày nào cũng đi tìm con bé đó làm gì? Có thời gian thì đi buôn bán kiếm tiền còn hơn. Không được gọi Tiểu Nguyệt như thế. Sao? Mẹ nuôi nó lớn, mà nó lại lấy tiền rồi bỏ đi. Không được nói như vậy. Tiểu Nguyệt bị người ta bắt cóc. Nếu bị bắt cóc, tại sao đến giờ vẫn chưa tìm được kẻ bắt cóc? Đúng là đứa vô ơn. Người đàn ông chửi rủa rồi kéo bà đi. Tôi không nói với họ rằng tôi từng biết Tiểu Nguyệt. Khi Tiểu Nguyệt chưa được tìm thấy, bất cứ ai cũng có thể là nghi phạm. Nhưng những năm qua, tôi đã nhận ra một điều.
Vụ án này có cả người lẫn tiền cùng biến mất. Từ góc nhìn của cảnh sát, đặt ưu tiên tìm người trước tiên là điều đúng đắn. Nhưng manh mối thực sự lại nằm ở số tiền. Hoàn cảnh gia đình của Tiểu Nguyệt không tốt, bố mẹ không có việc làm ổn định, bà nội lại đang bệnh nặng. Trong mắt gia đình này, tiền quan trọng hơn con người. Đối mặt với số tiền 30.000 tệ, nảy sinh lòng tham là điều không có gì lạ. Trong môi trường như vậy mà lớn lên, Tiểu Nguyệt chắc chắn luôn cảnh giác cao độ, không thể dễ dàng bị người lạ lừa gạt. Nghĩ theo hướng này, một khả năng rùng rợn chợt hiện lên trong đầu tôi. Tôi không quay lại đồn, mà bất giác bị thôi thúc, theo dõi hai người họ phía trước. Nhìn bóng lưng người đàn ông, tôi chợt nhớ ra rằng mình đã từng gặp bố của Tiểu Nguyệt trước đây. Đó là vào một buổi tan học 5 năm trước. Tiểu Nguyệt lên xe của tôi, nhưng hôm đó em không còn nở nụ cười nữa. Đôi mắt em khi đó tràn đầy nước mắt. Chắc đó là một ngày nào đó trong năm 2019. Đúng vào giờ tan học, cửa xe mở toang, học sinh ngồi lên xe. Giữa âm thanh quẹt thẻ ồn ào, tôi thấy đôi mắt sưng đỏ như quả đào của Tiểu Nguyệt. Ban đầu tôi cũng không để ý lắm, nhưng khi kết thúc chuyến xe, tôi lái xe về bãi đỗ, mới phát hiện ra em vẫn còn trên xe. Này Tiểu Nguyệt, hôm nay em sao vậy? Không sao đâu, em quên xuống xe thôi. Em về ngay đây. Ê, khoan đã, em có biết đây là đâu không? Nơi này cách nhà em xa lắm đấy, để anh đưa em về nhé. Không, không cần đâu. Bây giờ em cũng không muốn về nhà. Sao vậy? Kiểm tra bị điểm kém mà. Bố em gọi cho em chiều nay, nói em đừng về nhà nữa. Bố em bảo, ông ấy phát hiện mẹ em cặp kè với người đàn ông khác. Mẹ em thẳng thắn nói với bố rằng bà không cần gia đình này nữa. Bố bảo em cũng là con của mẹ, nên bảo em biến đi luôn. Thế mẹ em thì sao? Em có gọi cho bà ấy không? Bà ấy không nghe máy. Thực ra, những gì bố nói tôi đã sớm nhận ra, nhưng tôi không dám nói với họ. Đột nhiên tôi cảm thấy thương em. Một đứa trẻ 9 tuổi lại có thể nhận thức được mọi chuyện xảy ra. Tôi nghĩ để em về nhà một mình không ổn, liền gọi thêm lão Giang đi cùng. Tôi nhớ khi đến trước cửa nhà Tiểu Nguyệt, em chạy đến một quầy hàng bên cạnh, mua 4 chiếc bánh nếp giá 10 tệ. Nhìn chằm chằm vào bánh, em nuốt nước bọt. Nhưng em không giữ lại cái nào cho mình. 2 cái đưa cho tôi và lão Giang, 2 cái còn lại dành cho bố và bà nội. Em nói bố em thích món này nhất, nhìn thấy sẽ nguôi giận ngay. Khi thấy em gõ cửa nhà, chúng tôi định quay đi, thì nghe thấy tiếng khóc thảm thiết từ phía sau. Sau đó là giọng nói thô lỗ của một người đàn ông. Cút đi, mày và mẹ mày từ giờ đừng mong bước vào nhà này. Quay lại, chúng tôi thấy Tiểu Nguyệt bị đẩy ra ngoài cửa, chiếc bánh nếp trên tay rơi xuống đất. Bà nội vừa đi bán hàng về, vội bỏ xe đẩy chạy đến ôm lấy cháu gái mình. Bà ơi, bố không cần con nữa. Nó dám à, nó có giỏi thì đuổi cả bà cháu ta luôn đi. Bà có tiền, từ nay bà nuôi con. Tiểu Nguyệt, đừng khóc nữa. Con vẫn luôn muốn có một cuốn sổ tay mà, đúng không? Đẹp không? Khi hồi tưởng đến đây, tôi lại bất giác đến trước cửa nhà Tiểu Nguyệt. Nhưng giờ không phải lúc để cảm thán mọi thứ đổi thay. Bởi vì giác quan thứ 6 mách bảo tôi, nếu Tiểu Nguyệt thực sự có viết nhật ký, thì bên trong cuốn sổ đó chắc chắn ẩn chứa một manh mối quan trọng. Sau đó, tôi lại tìm gặp bà nội, nhưng bà nói rằng đã đọc nhật ký của Tiểu Nguyệt rất nhiều lần. Chỉ toàn những chuyện thường ngày và tâm sự nhỏ, không có manh mối gì. Bà vuốt ve hình vẽ bê mắc trên bìa sổ, nói rằng đó là nhân vật hoạt hình yêu thích nhất của Tiểu Nguyệt. Bà bảo lần cuối cùng nhìn thấy cháu gái 5 năm trước, hình bê mắc trên cặp sách của em vẫn in sâu trong tâm trí bà. Bà chắc chắn mình không nhìn nhầm. Đây là câu nói bà đã lặp lại suốt 5 năm. Nhưng lần này, tôi đột nhiên nhận ra một chi tiết chưa từng được chú ý đến. Hình bê mắc trên cặp của Tiểu Nguyệt được may ở mặt trong của cặp, khi đeo lên sẽ không thể nhìn thấy. Do bị đột quỵ, bà nội có triệu chứng hay quên và hoang tưởng. Đây cũng là lý do năm đó mọi người không tin vào lời khai của bà. Nhưng tất cả đã bỏ qua một khả năng. Đó là lý do vì sao chúng tôi thường nhìn thấy hình bê mắc trên cặp sách của Tiểu Nguyệt. Bởi vì mỗi lần quẹt thẻ xe buýt, em đều xoay cặp lại để chạm vào máy quẹt thẻ, rồi mới đeo lại lên lưng. Bà nội nhìn thấy hình bê mắc của Tiểu Nguyệt ở trạm xe buýt. Rất có thể là lúc em đang bước lên xe. Nếu giả thuyết này đúng, thì điều đó có nghĩa là Tiểu Nguyệt thực sự đã lên chiếc xe buýt phía sau vào ngày hôm đó. Năm đó, bà nội đã cung cấp một manh mối rất rõ ràng. Một sự thật hiển nhiên nhưng lại bị lời khai của một người khác che giấu.
Và người đưa ra lời khai đó không ai khác, chính là lão Giang đến, người từng cùng tôi đến nhà Tiểu Nguyệt và rất quen thuộc với em. Tối hôm đó, tôi tìm một cái cớ mời lão Giang đi ăn. Chúng tôi vừa ăn vừa nói chuyện bâng quơ. Nghĩ lại cũng đã 5 năm từ khi tôi chuyển công tác vào năm 2020. Năm 2020 có nhiều chuyện xảy ra thật. Anh còn nhớ Tiểu Nguyệt không? Năm đó em ấy cũng khá thân với chúng ta. Nghe nói trước khi mất tích, lần cuối cùng là lên xe của anh nhỉ? Không có chuyện đó, tôi đã nói năm đó rồi. Em ấy không hề lên xe của tôi. Thật à? Tôi chỉ thắc mắc thôi. Hôm đó giờ cao điểm đông người như vậy, sao anh có thể chắc chắn là em ấy không lên xe anh được? Ánh mắt lão Giang lóe lên trong giây lát, nhưng ông ta nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Chúng ta chẳng phải đều quen em ấy sao? Nếu em ấy lên xe anh chẳng lẽ lại không nhận ra à? Cũng phải đến tôi gật đầu theo dòng câu chuyện, nhưng ánh mắt vẫn chăm chú quan sát ông ta. Lão Giang chỉ ăn qua loa vài miếng rồi nói muốn về sớm. Sau khi thanh toán, tôi giả vờ tạm biệt, nhưng lặng lẽ đi theo sau ông ta. Không đi được bao xa, tôi thấy ông ta bất chợt nhìn quanh như đang đề phòng. Tôi lập tức tìm một chỗ ẩn nấp quan sát. Đợi đến khi không có ai xung quanh, ông ta cầm điện thoại lên và gọi. Gần đây không có vấn đề gì chứ? Sao lại có người nhắc đến chuyện của Tiểu Nguyệt? Khoảnh khắc đó, tim tôi chợt thắt lại, cơn tức giận cũng dâng trào. Sự thật đã rõ, chuyện này chắc chắn có liên quan đến lão Giang. Và hơn thế nữa, ông ta còn có đồng phạm. Tôi không kiềm chế được cảm xúc, lao thẳng về phía ông ta, muốn giật lấy điện thoại xem ông ta đang gọi cho ai. Chúng tôi lao vào đánh nhau. Ông ta cao lớn hơn tôi, nhưng cuối cùng vẫn không thể giữ được điện thoại. Sau đó, ông ta báo cảnh sát. Do không có bất kỳ bằng chứng nào, lão Giang nhanh chóng được thả. Còn tôi thì bị xử lý kỷ luật nghiêm trọng. Nhưng tôi biết sự thật sắp được phơi bày, bởi vì trên tay tôi vẫn còn giữ một số điện thoại. Dù chỉ nhìn thấy vài giây, nhưng khi nhớ lại nhiều lần, tôi đã ghép lại được dãy số đó. Ngay lập tức, tôi tìm đến bà nội để xác minh số điện thoại này. Quả nhiên, vừa nhập những số đầu tiên vào danh bạ điện thoại thì màn hình hiện lên một số điện thoại trùng khớp hoàn toàn. Đó là số của Hà Lệ Lệ đến mẹ ruột của Tiểu Nguyệt. Người phụ nữ này chưa từng nằm trong diện tình nghi. Sau khi Tiểu Nguyệt mất tích, bà ta ly hôn như một lẽ đương nhiên. Trong vụ án này dường như không có chút liên quan nào. Nhưng tôi ngày càng cảm thấy việc không điều tra bà ta năm đó là do ai đó cố tình dẫn dắt. Bà ơi, Hà Lệ Lệ sau đó đi đâu rồi? Bà ấy vẫn ở đây thôi. Chờ một chút, cháu sẽ thấy bà ấy. Gì cơ? Bà ấy vẫn ở đây sao? Sau khi tái hôn, bà ta gả cho một người có con riêng, mỗi ngày đều đưa đứa trẻ đó đến trường. Hóa ra bà đã nghi ngờ từ lâu, nên mới bày sạp hàng ở đây. Ta chỉ cảm thấy không cam lòng thay cho Tiểu Nguyệt. Mẹ ruột của nó lại coi con người khác như báu vật. Vừa nói xong, bà nội tức giận bước nhanh về phía trước. Hướng đó chính là nơi ánh mắt của bà vượt qua đám đông phụ huynh và học sinh, dừng lại trên một đôi đang đi về phía cổng trường. Người phụ nữ ăn mặc thời thượng, màu sắc trang phục giống hệt chiếc BMW độ phía sau, gương mặt trang điểm đậm, ôm chặt đứa trẻ trong lòng, ánh mắt đầy yêu thương và nuông chiều. 5 năm qua, bà ta sống an nhàn như vậy. Ánh mắt tôi cuối cùng dừng lại trên khuôn mặt cậu bé đó. Một luồng lạnh chạy dọc sống lưng tôi, những khuôn mặt mơ hồ trong ký ức dần chồng lên nhau, cho đến khi trong đầu tôi hiện lên một gương mặt giống hệt cậu bé đó. Tôi hiểu ra cậu ta là con trai của ai. Đã có vài lần tôi đưa Sở Trưởng Vương về nhà sau những cuộc họp muộn. Tôi là người lái xe chở ông ta. Con trai của ông ta rất ít nói, nhưng lần nào cũng chạy xuống đón bố. Không sai, cậu bé đó chính là con trai của Sở Trưởng Vương. Tôi bỗng cảm thấy một nỗi đau xót dâng lên. Ở nơi này, ông ta chắc chắn có một mạng lưới quan hệ không thể xuyên thủng. Lão Giang chỉ là một phần trong đó. Dù sự thật đã ở ngay trước mắt, nhưng làm sao chúng tôi có thể phá vỡ tấm lưới này? Cậu bé trong vòng tay bà ta chính là con trai Sở Trưởng Vương, người mà bà vẫn tìm đến mỗi ngày để hỏi về vụ án. Lúc này, bà nội mới bàng hoàng nhận ra. Bà ngồi bệt xuống ghế, khuôn mặt đầy hối hận và đau khổ. Bà đừng vội, tôi biết có người có thể giúp chúng ta. Hôm nay cứ tiếp tục bày sạp hàng, theo dõi họ, nhưng tuyệt đối đừng hành động. Tôi thề với bà, hôm nay chúng ta nhất định sẽ tìm thấy Tiểu Nguyệt. Sau khi giận dầu, tôi quay đầu chạy thẳng đến văn phòng đội trưởng Lý. Nhưng khi nghe nói người cần bắt giữ là vợ của sở trưởng, đội trưởng Lý cũng bất lực. Tôi đành quay lại tìm bà nội để bàn bạc lần nữa. Nhưng khi đến cổng trường, mặt trời đã gần lặn. Bên cạnh chiếc xe đạp của bà, có một đám người lố nhố vây quanh, nhưng không thấy bà đâu cả. Một dự cảm chẳng lành ập đến với tôi. Phía sau, tiếng còi cảnh sát vang lên inh ỏi. Người xung quanh bàn tán xôn xao. Một học sinh đã bị bà lão bán hàng rong dẫn đi. Con trai của Sở Trưởng Vương đã bị bà nội đưa đến trạm xe buýt nơi Tiểu Nguyệt mất tích, nơi cơn ác mộng bắt đầu.
Bà đã dắt cậu bé đến đó, rồi bất ngờ giữ chặt tay cậu ta giữa đám đông. Hét lớn. Nó là cháu gái của tôi, mọi người sửng sốt. Một bà lão già nua, gầy yếu, lại có thể giữa phố đông người mà bắt cóc trẻ con. Mọi người nhanh chóng rút điện thoại ra, ghi lại cảnh tượng kỳ lạ này. Do liên quan đến vụ án, Sở Trường Vương không dám xuất hiện. Người đến lại là đội trưởng Lữ. Khi tôi đến nơi, mẹ của Tiểu Nguyệt, Hà Lệ Lệ, đang lớn tiếng quát tháo bà nội. Con đừng khóc, mẹ sẽ cứu con ngay đây. Này, mau buông con trai tôi ra. Nó là con trai bà. Vậy còn Tiểu Nguyệt thì sao? Con gái ruột của bà. Trong lòng bà, con bé là gì? Bà đã làm gì với Tiểu Nguyệt? Nói đi. Không phải con bé mất tích ngay trước mắt bà sao? Nó còn lấy tiền của bà đi. Nó chẳng phải chỉ là đứa vô ơn bạc nghĩa sao? Bà nói láo, Tiểu Nguyệt đang ở đâu? Có phải bà đã bán con bé đi không? Bà nội vừa khóc vừa siết chặt cổ tay cậu bé. Cậu bé cũng bật khóc thảm thiết. Tôi không nói với bà nội câu nào, mà quay sang nhìn thẳng vào Hà Lệ Lệ. Các người luôn miệng nói rằng Tiểu Nguyệt là đứa con bất hiếu đã lấy tiền cứu mạng của bà. Các người có biết không, từ khi bà nội bị đột quỵ, Tiểu Nguyệt đã có một thời gian không đi xe buýt. Tôi hỏi em ấy tại sao, em ấy nói đi bộ nhiều hơn một chút, tiết kiệm được 1-2 tể cũng là tiền. Em ấy muốn dành dụm tiền để bà nội phẫu thuật. Em ấy là người mong bà khỏe lại nhất. Tôi quay người, chậm rãi bước về phía bà lão. Ba ơi, thả cậu bé ra đi. Nếu Tiểu Nguyệt ở đây, em ấy cũng không muốn thấy bà như thế này. Em ấy muốn bà sống tốt. Bà nội cúi đầu, thở hổn hển, cuối cùng cũng buông tay. Cậu bé lao nhanh về phía Hà Lệ Lệ. Hà Lệ Lệ ôm chặt lấy cậu bé, mắng chửi vài câu rồi lên chiếc BMW lao đi mất. Tôi quay sang nhìn đội trưởng Lý, hãy để bà ấy đi. Anh đùa à? Bà ấy bị tình nghi bắt cóc. Bao nhiêu người chứng kiến, anh bảo tôi thả bà ấy sao? Thả bà ấy đi. Những người xung quanh dần hiểu ra mọi chuyện. Vài thanh niên bắt đầu hô lớn. Sau đó ngày càng nhiều người tham gia. Tiếng hô ngày càng vang dội. Đội trưởng Lý sững sờ. Ông ta giơ tay ngăn cảnh sát xung quanh. Tôi thấy ông ta cầm điện thoại lên. Thưa lãnh đạo, có thể thả bà ấy không? Vài giây sau, ông ta gác máy. Tôi nhìn thấy ánh mắt ông ta tràn đầy mâu thuẫn. Đưa đi, đến 2 từ vang lên. Đám đông lập tức phản đối dữ dội. Giữa tiếng la o xôn xao, bà nội bỗng gục vào lòng tôi. Đêm nay, tất cả những gì đã là điều cuối cùng mà bà có thể làm được. Cả cơ thể bà run rẩy, nhưng miệng bà vẫn không ngừng gọi tên cháu gái. Tiểu Nguyệt, Tiểu Nguyệt. Con rốt cuộc đang ở đâu? Bà nội đã tìm con suốt 5 năm rồi. Những tiêu đề như vậy xuất hiện khắp các nền tảng truyền thông. Đồng thời, cũng kéo theo những suy đoán và những cuộc tranh luận về kẻ đứng sau vụ án. Đội trưởng Lý nói với tôi rằng tổ điều tra cấp trên đã được cử xuống. Sở trưởng Vương cũng sẽ bị điều tra. Lần này, bà nội thực sự đã làm được, nhưng trong lòng tôi vẫn chịu nặng. Bà nội vừa bị chẩn đoán đột quỵ lần 2, vẫn chưa tỉnh lại. Bao giờ mới tìm thấy Tiểu Nguyệt? Bà nội có thể chờ đến ngày ấy không? Đội điều tra đặc biệt nhanh chóng bắt giữ Sở trưởng Vương. Người đàn ông luôn kiêu ngạo và quyền lực này, giờ đây chỉ còn là một kẻ hèn nhát như bùn nhão. Hỏi ông ta về tung tích của Tiểu Nguyệt. Ông ta giả vờ ngớ ngẩn, không liên quan đến tôi. Thực ra, tôi đã có linh cảm chẳng lành từ lâu, nhưng khi sự thật tàn khốc được phơi bày, mọi thứ xung quanh tôi bỗng trở nên mơ hồ. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đừng tin lời của chư bát giới, trên thế giới không hề tồn tại Cao Lão Trang, Tôn Ngộ không là giả. Nếu bạn phát hiện anh ấy có 6 cái tai, hãy nhanh chóng tránh xa, đừng nhìn anh ta. Khi Đường Tăng nói đi hóa duyên, hãy đến chợ ngay và mua một miếng thịt nhé. Khi màn đêm buông xuống, trên cơ thể ngựa Bạch Long sẽ nổi mụn mủ, không bao giờ được chạm vào da của anh ấy. Tìm được chân kinh, đó là chìa khóa để giải mã mọi thứ. Khi tỉnh dậy từ cơn hôn mê, tôi thấy mình ở một thế giới xa lạ. Chạm vào vật lạnh và cứng trên cổ, nhìn xuống, hóa ra là một chuỗi vòng cổ làm bằng đấu lâu. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng. Một trong những đầu lâu đã lên tiếng, chào mừng đến với thế giới Tây Du. Thế giới đã bị quỷ dữ xâm chiếm, thầy trò Đường Tăng cũng đã biến dị. Nếu muốn sống, vui lòng tuân thủ quy tắc. Một đừng để bất cứ ai phát hiện ra danh tính thực sự của bạn. Hay không được từ chối yêu cầu của 2 vị sư huynh. 3 trên đường đi về phía Tây không có quỷ, nhưng con quỷ mà ngươi thấy đều không có thật. 4 bất kể lúc nào. Bạn không bao giờ có thể buông bỏ gánh nặng trên vai, nhưng đừng tìm hiểu những gì bên trong. Năm trước khi đến Linh Sơn, trên thế giới chỉ có một vị Phật. Tôi thực sự đã du hành xuyên thời gian và đã trở thành Sa Tăng. Và đây là thế giới của Tây Du Ký. Tôi đang nghĩ, phía sau đột nhiên có một giọng nói du dương. Sao vẫn chưa về? Tìm nguồn gốc của âm thanh, tôi thấy một người mặc áo choàng. Một nhà sư cao lớn đang cưỡi trên một con ngựa trắng. 2 người sắc mặt cực kỳ khác thường đang đứng bên cạnh hắn. Một trong số đó là người đầu lợn, cơ thể béo ú đầy đặn. Người còn lại dáng người thấp bé, lông khỉ khắp cơ thể, dường như có thứ gì đó màu đỏ ở khóe miệng. Vừa rồi Ngộ không đã đối phó Bồ Tát ra sao rồi? Hầu tử nuốt nước bọt, chắc chắn gật đầu.
Một cái lạnh thấu xương, hoàn toàn tấn công thế giới của tôi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng mấy chốc chúng tôi đã lên đường. Tôi cố tình tránh xa con khỉ. Sau lưng hắn gánh vác yên lặng bước đi. Nhân cơ hội này, tôi bắt đầu nhìn kỹ anh ta. Nhìn từ bên ngoài, hình dạng của anh ấy và Tôn Ngộ không có gì khác biệt, chỉ là trên lưng có thêm một ít vũ khí, con dao ba đầu hai lưỡi. Đây không phải là vũ khí của Nhị Lăng Thần sao? Tôi không nhịn được lên tiếng hỏi đại sư huynh, huynh sao có thể có binh khí của Nhị Lăng Thần? Thiên đình các thần tiên khác vũ khí huynh cũng có sao? Bước chân hầu tử chậm lại, sau đó nhìn tôi đầy ẩn ý. Sa sư đệ, đệ đang nói cái gì vậy? Cái gì? Thiên đình những thần tiên kia, không phải đã bị chúng ta ăn sạch rồi sao? Hắn nói xong từ từ nhéo mắt lại. Ngươi có phải là Sa sư đệ không? Quy tắc số 1, họ không thể biết tôi thực sự là ai. Hầu tử tiến lại gần tôi. Kể từ khi trở về, đệ đã rất bối rối. Chẳng lẽ ngươi không phải là Sa sư đệ mà là yêu quái giả làm? Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại, dùng ngữ khí cực kỳ bình thản nói đại sư huynh, tôi chính là Ngộ Tịnh, mắt vàng của bạn. Chắc chắn có thể nhìn thấy danh tính của tôi. Con khỉ không vì lời nói của tôi mà buông lòng cảnh giác. Từng cái một tai đột nhiên mọc ra từ trên đầu hắn. Tôi đếm rồi, 6 cái gọn gàng. Điều này có nghĩa là tình hình hiện tại rất nguy hiểm. Tôi có thể bất cứ lúc nào sẽ bị đánh chết bởi cây gậy vàng màu máu của hắn. Sợ nhắm mắt lại, một giọng nói nhẹ nhàng truyền ra đại sư huynh. Hắn chính là Sa sư đệ. Luận đặt tay lên vai con khỉ. Trên người hắn không có mùi yêu quái, có thể là hơi mệt mỏi nên nói vô nghĩa. Tai con khỉ từ từ biến mất. Cuộc khủng hoảng dường như tạm thời được giải tỏa. Sau giờ nghỉ, chư bát giới đột nhiên đề nghị muốn đi phía trước tìm đường và yêu cầu đi cùng tôi. Sau khi nhận được sự đồng ý của Đường Tăng, hắn kéo tôi nhanh chóng rời khỏi đây, cho đến khi xác nhận không có ai phía sau. Hắn vừa ngồi xuống, sau đó thở hổn hển nói, cuối cùng cũng thoát khỏi hai con quái vật đó. Thế giới này thật đáng sợ. Nhị sư huynh, lời này có nghĩa là gì? Tôi đè xuống trong lòng kích động hỏi. Chư bát giới ngước nhìn lên tôi một cái, đột nhiên nói, ngươi không phải là Sa sư đệ đúng không? Tôi sửng sốt, không thừa nhận cũng không phủ nhận. Hắn nhẹ nhàng mở miệng, mặc dù hơi thở của ngươi là của Sa sư đệ, nhưng tôi luôn nghĩ anh không phải là anh ta. Tim tôi đập thình thịch. Thấy tôi không nói chuyện, chư bát giới tiếp tục, không biết bắt đầu từ khi nào. Thế giới kỳ lạ này thì khác. Đại sư huynh đột nhiên tính tình thay đổi lớn, sư phụ cũng càng ngày càng bất thường, mọi thứ giống như bị thứ gì đó xâm chiếm. Các tiên nhân đều biến mất, các Phật cũng biến mất. Tôi đã tìm Bồ Tát rồi. Bồ Tát Quan Âm nói ngài có cách cứu chúng ta. Bạn theo tôi về Cao Lão Trang. Bồ Tát đang chờ chúng ta, nhưng Bồ Tát nói phải mang theo một người khác, những người không bị xâm lược, cho nên tôi muốn xác nhận. Và anh ấy nhìn thẳng vào mắt tôi và nói, vì vậy, ngươi có phải là Sa sư đệ không? Tôi vừa định trả lời, một câu nói như sấm sét xuyên qua trái tim tôi. Đừng tin lời chư bát giới, trên thế giới không tồn tại Cao Lão Trang. Mồ hôi lạnh toát ra từ sau lưng tôi có thể nhìn thấy khát vọng trong mắt chư bát giới. Nói xem ngươi có phải là Sa sư đệ không? Nói đi, nói đi. Ta lắc đầu nói, nhị sư huynh, tôi không hiểu ý bạn lắm. Sư phụ chỉ bảo chúng ta đến đây tìm đường, chúng ta tự nhiên là cần trở về. Chư bát giới trước tiên là sửng sốt, sau đó lộ ra một nụ cười kỳ lạ khó coi. Chư bát giới, tôi đùa với bạn đây, chúng ta về đi. Lúc đó tôi có thể cảm nhận được sự thất vọng của anh ấy. Nhưng anh ta thất vọng cái gì? Bởi vì tôi không xáo phạm quy tắc. Hắn có biết quy tắc là gì không? Tôi cảm thấy hơi lạnh. Không lời nào trên đường đi, chúng tôi nhanh chóng đến một vùng đất. Biển báo đường phố ghi núi Vạn Thọ. Theo bản gốc của Tây Du Ký, Ngũ Trang Quan nằm trên núi Vạn Thọ. Núi Vạn Thọ vốn là tiên khí, nhưng trước mắt là vô tận màu đen sương mù bao phủ. Mùi tanh nhẹ nhàng từ trên núi truyền đến, đó là mùi xác chết đang phân hủy. Ngay sau đó một ngôi đền đạo giáo xuất hiện từ màn sương đen. Tôi ngẩng đầu lên, tấm bảng có in 3 chữ lớn, Sinh Thị Quang. Không đúng, nơi này hẳn là Ngũ Trang Quan của Trấn Nguyên Đại Tiên. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Không từ bỏ dụi mắt nhìn lại. Đột nhiên, có một tấm bảng với một lon xác sống, bây giờ nó đã trở thành một cái hộp vũ trang. Ngay lập tức tôi chỉ cảm thấy da đầu tê liệt. Sau khi Đường Tăng đưa chúng tôi vào trong gia trang, hai đứa trẻ đi tới trước mặt chúng tôi. Chào mừng các vị đến với tiệc sinh nhật của chủ nhân nhà tôi, để chúc mừng anh ấy về bước sang tuổi mới. Lúc đó chúng tôi sẽ chia sẻ của nhân sâm trong gia trang. Nguyên tử trong tác phẩm gốc là nhân vật của đầu bút Tam Thanh. Hiện tại nếu như hắn không có phát sinh quỷ biến, đó chắc chắn là ứng cử viên tốt nhất đáng tin cậy. Nhưng thời gian là nghiệp, người bình thường ai lại chọn mở tiệc sinh nhật trong đêm tối chứ? Một cảm giác bất an ập đến ngay lập tức. Sau khi suy nghĩ không có kết quả, tôi chỉ có thể ở trong sân lặng lẽ chờ đợi bữa tiệc sinh nhật mở ra. Mời quý khách ghé thăm. Đêm xuống, đứa trẻ ở cửa đột nhiên hét lên, mọi ánh mắt đều tập trung ở cửa. Cửa lớn bị chậm rãi đẩy ra, từ ngoài cửa đi vào 3 bóng người. Nhìn rõ mặt họ, tôi đã đóng băng trong giây lát. 3 người mặc áo choàng, tự mình tìm một chỗ ngồi xuống. Cơ thể của họ là con người, nhưng trên đầu lại có đầu của một con cừu hổ. 3 người này không phải là 3 con quái vật của nước xe sao? Sao họ lại xuất hiện ở đây? Tại sao họ có thể đến dự tiệc sinh nhật của Nguyên Tử? Tội phạm rơi vào hỗn loạn thật sự, càng ngày càng phức tạp. Đừng tin lời chư bát giới, trên thế giới không tồn tại Cao Lão Trang. Tôn Ngộ không là giả, nếu phát hiện hắn có 6 cái tai, hãy nhanh chóng tránh xa, đừng nhìn anh ta. Khi Đường Tăng đi ra ngoài hóa duyên, mời lập tức đi chợ mua một miếng thịt lợn. Khi màn đêm buông xuống, trên người ngựa Bạch Long sẽ xuất hiện mụn mủ, đừng chạm vào da anh ấy. Tìm được chân kinh, đó là chìa khóa để giải mã mọi thứ. Khi tỉnh dậy từ cơn hôn mê, tôi thấy mình ở một thế giới xa lạ.
chạm vào vận lạnh và cứng trên cổ. Nhìn xuống, hóa ra là một chuỗi vòng cổ làm bằng đấu lâu. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng. Một trong những đầu lâu đã lên tiếng, chào mừng đến với thế giới Tây Du. Thế giới đã bị quỷ dữ xâm chiếm, thầy trò Đường Tăng cũng đã biến dị. Nếu muốn sống, vui lòng tuân thủ quy tắc. 1. Đừng để bất cứ ai phát hiện ra danh tính thực sự của bạn. 2. Không được từ chối yêu cầu của hai vị sư huynh. 3. Trên đường đi về phía Tây không có quỷ, con quỷ mà ngươi thấy đều không có thật. 4. Bất kể lúc nào, bạn không bao giờ có thể buông bỏ gánh nặng trên vai, nhưng đừng tìm hiểu những gì bên trong. 5. Trước khi đến Linh Sơn, trên thế giới chỉ có một vị Phật. Không biết làm thế nào tôi đã trở thành sao. Và đây là thế giới của Tây Du Ký. Tôi đang nghĩ, phía sau đột nhiên có một giọng nói du dương. Sao vẫn chưa về? Tìm nguồn gốc của âm thanh, tôi thấy một người mặc áo choàng. Một nhà sư cao lớn đang cưỡi trên một con ngựa trắng. Hai người sắc mặt cực kỳ khác thường đang đứng bên cạnh hắn. Một trong số đó là Chư Bát Giới, cơ thể béo béo. Một người thân hình vô cùng thấp bé, lông khí khắp cơ thể, dường như có thứ gì đó màu đỏ ở khóe miệng. Bồ Tát vừa rồi của Ngộ Không đã xử lý sạch chưa? Con khỉ thực hiện động tác nuốt, chắc chắn gật đầu. Một cơn lạnh buốt thấu xương hoàn toàn tấn công tôi. Chuyện gì đang xảy ra trên thế giới này? Chẳng bao lâu chúng tôi đã đi trên con đường phía trước. Tôi cố tình tránh xa con khỉ. Sau lưng hắn gánh vác yên lặng bước đi. Nhân cơ hội này, tôi bắt đầu nhìn kỹ anh ta. Nhìn từ bên ngoài, hình dạng của anh ấy và Tôn Ngộ không có gì khác biệt, chỉ là trên lưng có thêm một ít vũ khí, con dao ba đầu hai lưỡi. Đây không phải là vũ khí của Nhị Lang Thần sao? Tôi không nhịn được lên tiếng hỏi đại sư huynh, huynh sao có thể có binh khí của Nhị Lang Thần? Thiên đình các thần tiên khác vũ khí huynh cũng có sao? Bước chân hầu tử chậm lại, sau đó nhìn tôi đầy ý nghĩa. Sa sư đệ, đệ đang nói cái gì vậy? Cái gì? Thiên đình những thần tiên kia không phải đã bị chúng ta ăn sạch rồi sao? Hắn nói xong từ từ nheo mắt lại. Ngươi có phải là Sa sư đệ không? Quy tắc số, một họ không thể biết tôi thực sự là ai. Con khỉ tiến lại gần tôi. Kể từ khi trở về, anh đã rất bối rối. Chẳng lẽ ngươi không phải là Sa sư đệ mà là yêu quái giả làm? Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại, dùng ngữ khí cực kỳ bình thản nói đại sư huynh, tôi chính là Ngộ Tịnh, mắt vàng của bạn. Chắc chắn có thể nhìn thấy danh tính của tôi. Con khỉ không vì lời nói của tôi mà buông lòng cảnh giác. Từng cái một tai đột nhiên mọc ra từ trên đầu hắn. Tôi đếm rồi, 6 cái gọn gàng. Điều này có nghĩa là tình hình hiện tại rất nguy hiểm. Tôi có thể bất cứ lúc nào sẽ bị đánh chết bởi cây gậy vàng màu máu của hắn. Tôi sợ hãi nhắm mắt lại. Một giọng nói nhẹ nhàng truyền ra đại sư huynh. Hắn chính là Sa sư đệ. Chư Bát Giới đặt tay lên vai con khỉ. Trên người hắn không có mùi yêu quái, có thể là hơi mệt mỏi nên nói vô nghĩa. Tai con khỉ từ từ biến mất. Cuộc khủng hoảng dường như tạm thời được giải tỏa. Sau giờ nghỉ, Chư Bát Giới đột nhiên đề nghị muốn đi phía trước tìm đường và yêu cầu đi với tôi. Sau khi nhà sư đồng ý, hắn kéo tôi nhanh chóng rời khỏi đây. Cho đến khi xác nhận không có ai phía sau, hắn vừa ngồi xuống. Sau đó thở hổn hển nói, cuối cùng cũng thoát khỏi hai con quái vật đó. Thế giới này thật đáng sợ. Nhị sư huynh, lời này có nghĩa là gì? Ta đè xuống trong lòng kích động hỏi. Chư Bát Giới nhìn lên tôi một cái, đột nhiên nói, ngươi không phải là Sa sư đệ đúng không? Tôi sửng sốt, không thừa nhận cũng không phủ nhận. Hắn nhẹ nhàng mở miệng, mặc dù hơi thở của ngươi là của Sa sư đệ, nhưng tôi luôn nghĩ anh không phải là anh ta. Tim tôi đập thình thịch. Thấy tôi không nói chuyện, Chư Bát Giới tiếp tục, không biết bắt đầu từ khi nào. Thế giới kỳ lạ này thì khác. Đại sư huynh đột nhiên tính tình thay đổi lớn, sư phụ cũng càng ngày càng bất thường, mọi thứ giống như bị thứ gì đó xâm chiếm. Các tiên nhân đều biến mất, các Phật cũng biến mất. Tôi đã tìm Bồ Tát rồi. Bồ Tát Quan Âm nói ngài có cách cứu chúng ta. Cô theo tôi về Cao Lão Trang. Bồ Tát đang chờ chúng ta, nhưng Bồ Tát nói phải mang theo một người khác không bị xâm lược, cho nên tôi muốn xác nhận. Và anh ấy nhìn thẳng vào mắt tôi và nói, vì vậy, ngươi có phải là Sa sư đệ không? Tôi vừa định trả lời, một câu nói như sấm sét xuyên qua trái tim tôi. Đừng tin lời con lợn. Trên thế giới không tồn tại Cao Lão Trang. Mồ hôi lạnh tắt ra từ sau lưng tôi có thể nhìn thấy khát vọng trong mắt Lợn Bát Giới. Nói xem ngươi có phải là Sa sư đệ không? Nói đi, nói đi. Ta lắc đầu nói, nhị sư huynh, tôi không hiểu ý bạn lắm. Sư phụ chỉ bảo chúng ta đến đây tìm đường, chúng ta tự nhiên là cần trở về. Lợn Tám Bỏ trước tiên là sửng sốt, sau đó lộ ra một nụ cười kỳ lạ khó coi. Lợn già của tôi đùa với bạn đây, chúng ta về đi. Lúc đó tôi có thể cảm nhận được sự thất vọng của anh, nhưng anh ta thất vọng cái gì? Bởi vì tôi không xáo phạm quy tắc. Hắn có biết quy tắc là gì không? Tôi cảm thấy hơi lạnh. Không lời nào trên đường chúng tôi nhanh chóng đến một vùng đất. Biển báo đường phố ghi núi Vạn Thọ. Theo bản gốc của Tây Du Ký, Ngũ Trang Quan ở trên núi Vạn Thọ. Núi Vạn Thọ vốn là tiên khí, nhưng trước mắt là vô tận màu đen sương mù bao phủ. Mùi tanh nhẹ nhàng từ trên núi truyền đến, đó là mùi xác chết đang phân hủy. Ngay sau đó một ngôi đền đạo giáo xuất hiện từ màn sương đen. Tôi ngẩng đầu lên, tấm bảng có in 3 chữ lớn, Sinh Thì Quang. Không đúng, nơi này hẳn là Ngũ Trang Quan của Trấn Nguyên Đại Tiên. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Không từ bỏ dụi mắt nhìn lại. Đột nhiên, có một tấm bảng với một lon xác sống, bây giờ nó đã trở thành một cái hộp vũ trang. Ngay lập tức tôi chỉ cảm thấy da đầu tê liệt. Sau khi Đường Tăng đưa chúng tôi vào trong vũ trang, hai đứa trẻ đi tới trước mặt chúng tôi. Chào mừng các vị đến với tiệc sinh nhật của chủ nhân nhà tôi, để chúc mừng anh ấy về cuộc sống mới. Lúc đó chúng tôi sẽ chia sẻ của nhân sâm trong gia trang.
Nguyên tử trong tác phẩm gốc là nhân vật của đầu bút Tam Thanh. Hiện tại nếu như hắn không có phát sinh quỷ biến, đó chắc chắn là ứng cử viên tốt nhất đáng tin cậy. Nhưng thời gian là nghiệp. Người bình thường, ai lại chọn mở tiệc sinh nhật trong đêm tối chứ? Một cảm giác bất an ập đến ngay lập tức. Sau khi suy nghĩ không có kết quả, tôi chỉ có thể ở trong sân, lặng lẽ chờ đợi bữa tiệc sinh nhật mở ra. Mời quý khách ghé thăm. Đêm xuống, đứa trẻ ở cửa đột nhiên hét lên. Mọi ánh mắt đều tập trung ở cửa. Cửa lớn bị chậm rãi đẩy ra, từ ngoài cửa đi vào 3 bóng người. Nhìn rõ mặt họ, tôi đã đóng băng trong giây lát. 3 người mặc áo choàng, tự mình tìm một chỗ ngồi xuống. Cơ thể của họ là con người, nhưng trên đầu lại có đầu của một con cừu hổ. 3 người này không phải là 3 con quái vật sao? Sao họ lại xuất hiện ở đây? Tại sao họ có thể đến thị trấn? Tiệc sinh nhật tội phạm rơi vào hỗn loạn, sự thật càng ngày càng phức tạp. Ngay sau đó vô số xúc tu từ em trai vươn ra, đó là cây nhân sâm. Quả nhân sâm trên cây bị máu nhuộm thành màu đỏ. Đây hoàn toàn không phải là ngũ trang quan, mà là sinh thi quan được viết trên tấm bảng đó. Sau khi 3 người đã ngồi, cậu bé đem của nhân sâm lên, tiệc chính thức bắt đầu. Mời các bạn thưởng thức của nhân sâm. Của nhân sâm đó cực kỳ xấu xí, một số chất lỏng kinh tởm thấm ra từ trái cây. Tất cả mọi người bắt đầu ngấu nghiến ăn. Chỉ có tôi chậm trễ không dám động thủ. Đồ ngốc, sao mày không ăn? Quả nhân sâm rất ngon, ăn đi. Nếu từ chối thì cắn vào miệng, tôi không thể nói gì cả. Tôi mới nhớ ra quy tắc đó, không được từ chối yêu cầu của 2 vị sư huynh. Tôi không biết chuyện gì sẽ xảy ra nếu tôi ăn nó, kết cục chắc chắn sẽ không quá tốt. Nhưng chỉ có quy tắc trước khi uống là xung đột. Tôi phải làm gì bây giờ? Quy tắc. Phòng đá lửa điện, tôi mở to mắt. Cách phá vỡ quy tắc được ẩn trong quy tắc. Tôi đã cố hết sức hét vào vị trí của Tôn Ngộ Không. Đại sư huynh, sư phụ bị yêu quái bắt đi rồi. Mọi người trong bữa tiệc đều ngạc nhiên. Tôn Ngộ Không càng mở to mắt. Hắn cứng ngắc quay đầu nhìn về phía tôi, có vẻ như đang cố gắng hiểu những gì tôi đang nói. Ta nhanh chóng bổ sung. Đại sư huynh, cậu không thấy sư phụ không xuất hiện sau khi vào trong gia trang? Sư phụ đã đi rồi. Tôn Ngộ Không máy móc đứng lên, nhìn chằm chằm vào 3 người trên xe. Trên tay hắn hiện ra cây gậy màu đỏ máu kia, một cây gậy đập vỡ cái bàn ở giữa. Đừng ăn nữa các sư đệ, trông coi hành lý đi, tôi phải đi cứu sư phụ. Anh ta với cây gậy trực tiếp đập vào 3 người cầm xe. Trong quy tắc, ta tuyệt đối không thể từ chối yêu cầu của 2 vị sư huynh. Cách duy nhất để bẻ khóa là để 2 sư huynh đề cập đến yêu cầu mới. Trong thời gian này, tôi phát hiện những người này tuy có chút thay đổi, nhưng vẫn sẽ làm theo những thiết lập cơ bản nhất của Tây Du Ký. Bởi vì trong bản gốc, khi ta nói sư phụ bị bắt đi, Tôn Ngộ không nhất định sẽ có hành động. Hắn sẽ mang theo Chư Bát Giới đi đánh yêu quái, và tôi sẽ bị bỏ lại để xem hành lý. Ta nhìn xem trước mắt xe Trúc Quốc Ba Yêu, thật kỳ lạ. Cho dù 3 người họ bị thương bao nhiêu, nhưng vẫn không dám đánh trả. Cuối cùng thân thể của họ bị đánh máu thịt thành một đống thịt vụn. Tôn Ngộ không từ trên trời rơi xuống, anh ta tóm lấy bát giới, bay về phía trong gia trang. Trong bữa tiệc chỉ còn lại một mình tôi. Này đột nhiên, một vài tiếng cười vang lên sau lưng tôi. Tôi quay đầu lại, đó là 2 cậu bé đang nhìn tôi. Miệng của một trong những cậu bé cười đến mang tai. Các đặc điểm trên khuôn mặt của anh ấy được cọ sát với nhau, phát ra giọng nói thâm nhập. Ngươi nghĩ như vậy có thể sống sao? Ý họ là gì? Nỗi sợ hãi tột độ đã hoàn toàn chiếm lấy tôi. Tôi cảm thấy lạnh khắp người, chạy nhanh về phía cửa và ra khỏi đây. Tôi phải ra khỏi đây. Nhưng thật đáng tiếc, cánh cửa nhanh chóng bị cậu bé đóng lại. Cảm ơn bạn. Trí nhớ của anh tệ quá. Chưa từng có ai sống sót rời khỏi thế giới này. Vi phạm quy tắc sẽ chết, tuân theo quy tắc cũng sẽ chết. Ông nghĩ ông đã tuân thủ luật lệ, nhưng có phải anh đã quên có một quy tắc khác? Trên đường đi về hướng Tây không có thứ gọi là yêu quái, nhưng con quỷ mà ngươi thấy đều không có thật. Vậy bạn đã bao giờ nghĩ chưa? Ngươi vừa mới bảo Tôn Ngộ không đánh giết xe Chủ Quốc Ba Yêu. Cái quái gì vậy? Một cú sốc lớn trong trái tim tôi. Một luồng lạnh lẽo xông thẳng vào thiên linh. Đột nhiên đứa trẻ biến thành vũng máu. Sau đó anh ấy để lại lời cuối cùng, chúng là chất dinh dưỡng. Tất cả đều là chất dinh dưỡng của nguyên tử của tôi. Ngay sau đó là máu thịt trên mặt đất, lại tổ chức lại thành hình dáng của Hổ Lực Đại Tiên. Hắn đứng lên yếu ớt khàn khàn mở miệng. Cả bòng cả nói xong, thân thể của hắn như là đi săn. Một cơn mưa máu từ trên trời rơi xuống. Máu của vô số đích tinh hồng rơi xuống đất, nhanh chóng thấm xuống đất. Dưới đất đột nhiên nhớ đến chàng trai bùn yếu ớt. Ngay sau đó vô số xúc tu từ dưới đất vươn ra. Cuối cùng là hình dạng của cây, đó là cây nhân sâm. Quả nhân sâm trên cây bị máu nhuộm thành màu đỏ. Đây chính là Trấn Nguyên Đại Tiên ta vẫn luôn tìm kiếm. Cái gọi là tân sinh chỉ là muốn ăn hết mọi người mà thôi. Và trước đây tôi không nhìn nhầm tấm bảng. Đây không phải là quái vật vũ trang, mà là quái vật. Lúc này tôi mới hiểu, ta kêu đại sư huynh đánh giết 3 yêu nước xe, vi phạm kịch bản được thiết lập ở đây, cho nên mới gây ra sự hồi sinh của nguyên tử chậm. Vi phạm quy tắc chắc chắn sẽ chết, tuân theo quy tắc, ăn của nhân sâm cũng sẽ chết. Thế giới này từ đầu đến cuối không để lại cho tôi một con đường sống. Hiện tại dường như là một trò chơi chết. Các quy tắc là tối cao, quy tắc có thể giết chết mọi thứ. Tôi cứ nghĩ về quy tắc này. Không, phải có cách giải quyết. Bạch Long Mã là Bạch Long Mã.
Lúc này ngựa Bạch Long bị trói cách đó không xa, nhìn những chân tay đông đúc phía sau. Tôi nhanh chóng trùa sau lưng Bạch Long mã. Lúc này trên người Bạch Long mã đã phát triển mụn mủ dày đặc. Những chi đó va vào người Bạch Long mã, ngay lập tức trên toàn bộ cây nhân sâm bắt đầu phát triển mụn mủ dày đặc. Những cái mủ đó nhanh chóng biến thành côn trùng đen, chỉ trong nháy mắt cây nhân sâm bị ăn sạch. Trấn Nguyên Đại Tiên cũng miệng phun ra máu tươi ngã xuống đất. Bất cứ lúc nào, bạn không bao giờ có thể buông bỏ gánh nặng trên vai. Tôi lập tức tìm thấy gánh nặng, dùng hết sức chạy trốn khỏi đây. Tôn Ngộ Không và Chư Bát Giới rất có thể chưa chết. Nếu tôi muốn phá vỡ mọi thứ, các quy tắc phải tránh xa chúng. Họ dường như không muốn học hỏi, tìm được chân kinh, điều đó có thể giải quyết mọi thứ. Chúng ta đi về hướng Tây để làm gì? Để tìm ra câu trả lời này, tôi quyết định đi đến nguồn gốc của tất cả những điều này, Trường An. Trong cung điện lúc này, tất cả các thần dân đều lặp lại cùng một hành động, bị thao túng như một con rối rút tiền. Khi tôi cảm thấy Lý Thế Dân không giống nhau, ngày thứ 3 quan sát hắn, tôi quyết định gặp anh ấy. Kim Thân La Hán Phật, bạn đến đây làm gì? Tôi muốn hỏi sư phụ tôi chuyện lúc trước Tây Thiên học kinh. Lý Thế Dân sửng sốt, thể hiện sự ưu ái đáng kinh ngạc. Sư phụ ngươi là ai? Không phải bạn đã về từ lâu rồi sao? Cậu đang nói cái quái gì vậy? Sư phụ của tôi là Đường Tăng, Đường Huyền Trang. Ý bạn là sao? Vẻ mặt Lý Thế Dân hoàn toàn biến thành sợ hãi. Vị hiền đệ của ta đã sớm chết rồi. Chân kinh không phải là bạn và đấu tranh đánh bại Phật. Còn có sứ giả Thanh Đàn gửi đến không? Nói xong, Lý Thế Dân đưa tôi đi xem kinh thư. Đây là kinh thật sao? Ngay khi tôi cảm thấy nghi ngờ, tôi đột nhiên nhìn thấy một ghi chú trong kinh sách. Có một lời nói dối trong quy tắc, đừng tin ai cả. Nhất định phải tự mình đi Linh Sơn, sách thật vẫn còn đó. Tôi nhìn lên, hy vọng tất cả đáp án đều hướng về Linh Sơn. Tôi vẫy tay chào tạm biệt Lý Thế Dân. Không biết tại sao, tôi còn thấy như anh ấy đang cười. Tôi đi vào chùa Đại Lôi Âm Linh Sơn, các vị Phật đang nhắm mắt ngồi trên ngai vàng của mình. Nhưng tôi không cảm nhận được hơi thở thần thánh. Thay vào đó là mùi cơ thể thối rữa. Quy tắc không phải nói trọng Phật đã chết sao? Cái quái gì thế này? Như Lai Phật Tổ hình như biết mục đích của ta đến rồi. Kinh ở đây. Bạn mở hộp ra xem cho chính mình. Tôi mở cái hộp ra, nỗi sợ lớn hơn tấn công tôi hoàn toàn. Bên trong không có sách, chỉ có một con dao và một cái bát. Mô Tĩnh đi giúp sư phụ hóa duyên đi. Phía sau nhờ đến âm thanh không có bất kỳ cảm xúc nào. Đường Tăng giờ phút này đang đứng sau lưng ta. Khi Đường Tăng nói hóa duyên, xin hãy lập tức cắt một miếng thịt trên người. Đường Tăng nhìn tôi trước mắt, khóe miệng nứt ra một độ cong rất lớn. Tôi không hề do dự, trực tiếp cầm dao lên cắt xuống. Mà giờ phút này chúng Phật phát ra không phải nam không phải nữ tiếng cười. Cơ thể họ đang từ từ thối rữa. Mộ Tĩnh đi giúp sư phụ hóa duyên đi. Đường Tăng lúc này không ngừng lặp lại câu nói này. Nỗi đau khủng khiếp ập đến với tôi. Ký ức của Nguyên Tố Chủ cũng nhanh chóng xuất hiện. Trong ký ức, Ngộ Không đã nuốt một con khỉ 6 tai, Bát Giới đã giết tất cả mọi người trong Cao Lão Trang, tất cả đều điên. Cuối cùng ký ức của tôi đã trở lại ngày đó. Sư phụ chúng sư huynh đệ của ta, sau 9811 khó khăn, ngày đến Linh Sơn. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 放假的第一天晚上，学校广播突然响了起来。学校已封闭，请各位同学做好准备。真正的期末考试现在正式开始。第一题，请问你有说过谎吗？我疑惑地坐在床边，这时手机里弹出一条信息：不要撒谎，会嗝屁的。看到这句话，我心里下意识地回答道：“我当然有撒过谎了，但我仍然认为这是哪个学生无聊闯进了广播室的瞎搞。毕竟已经放假，留在学校的都是挂科太多要被劝退的人。”一会手机又发来信息：“是真的，我隔壁的，他真的嗝屁了。怎么嗝屁的？啥情况啊？刚刚广播你们都听到了吧？他就顺着广播开玩笑说他没有说谎，然后就看到他舌头越伸越长，然后被完完全全拔了出来。”我顿时懵了，难道广播是真的？这时群里又有人问道：“慢着，这是什么群啊？”对呀，群昵称也不能改，怎么回事？看到这条信息，我才意识到，不知道自己为什么会进了这样一个群，而且每个人都被设置了群昵称。我是18号，我正觉得奇怪，群里又发来信息：“我要吓死了！我刚刚去找我隔壁宿舍，发现他也嗝屁了。”随即他又发来一张现场的照片，看到这照片，我顿时头皮发麻。这时更多人发现了更多不对劲的地方，纷纷在群里说话。为什么我只能发信息给这个群里的人，或者在这个群里说话，其他人的信息发不出去啊？我也是啊，打电话也一样，还时不时没信号。我也紧张起来了，因为我发现我也跟他们一样，
而就在这时，广播又响了起来。第二题，你考试的时候有没有作弊过？我下意识想要给出真实的回答，可是群里又弹出一条信息，这次与是否撒谎无关了，要回答没有。我连忙回答道：没有。又有人在微信群里说道：我舍友刚刚没看到信息，他以为还是要撒谎，然后他的10根手指都被不知什么东西给剪下来了，有鬼是鬼。这到底怎么回事？看来这已经不是什么考试了，而且那个发信息告诉我们的人肯定知道些什么。我没多想，直接给他发了私信：0号同学，这怎么回事？这学校发生什么事了？这不是学校，这是地狱。我再次懵了，我们就挂科而已，不至于下地狱吧？我又急忙问他，那我们现在该怎么办？然而他没有回我信息，却给我打来电话。你到体育馆去，我会帮你的。而就在我刚想出门的时候，一个叫7号的同学给我发来信息，这是一条群发信息，不要相信0号，他是恶魔，不要听他的。看到这条信息，我疑惑了一会，反问道：为什么这么说？0号不是在帮我们吗？他是故意慢一拍才发信息，让有些人先答错的，同时也让没有答错的人相信他。不信的话，你可以撕他，他一定会让你去指定的地方，那样你就死定了。看到7号这样说，我有点信了，因为0号刚刚确实叫我去指定的地方。我又连忙发信息问7号：你怎么知道他会叫人去指定的地方？你也私信他了？我没有，我是因为我朋友，他从一开始就联系了0号，被叫了出去，现在彻底失联了。我觉得他已经被害了。那我们该怎么办？你等我会儿，我把相信我的人聚在一起，一起想办法回答问题，逃出这个地狱。没一会，7号就建了一个群，并说道：各位同学，我们都知道现在真的很危险，为了不被直接团灭，现在有2个方案跟大家说。第一个是分担双数，轮流按0号的指示去作答，之后再通知到这个群里，这样哪怕0号哪次故意作假，也会有另一半的人幸存。第二个方案是让一个人先作答再通知，我来当第一个吧。乍一看提出这种方案，7号颇有一些大义凛然，可如果他知道内情的话，他也可以作假啊。于是我直接私信质问他：你说你没有联系过0号，那为什么会知道这里是地狱？接个视频你就知道为什么了。然后他的视频电话就打了过来，接通的一瞬间我直接懵了，7号居然跟我长得一模一样。看清楚没有，我就是你，你知道的我当然也会知道，明白吗？我是从地狱中逃出来过的另一个你啊。我彻底懵了。这时7号把视频关了，发来一条信息：想要逃出地狱就听我的，我们的首要任务就是活下去，之后再考虑怎么对付0号。就在此时，广播又响了起来。第3题，你对自己的父母、兄弟姐妹好不好？还是一样，0号在大群里说道：不管真假，请回答很好。而在小群里，7号立刻发出一条信息：大家先别作答，我先顺着他来。如果1分钟内我没有说话，那就说明我嗝屁了，你们答相反的答案。小群里没有人做反对意见。然而这时候0号又给我发信息了：为什么没有来体育馆？还是说你已经遇害了？我一时间不敢回答。与此同时，7号也在小群里发来信息：可以按0号的答案回答，我没事。我赶紧在心里作答，果然安然无恙。看来7号是可信的。这时0号却再次给我发来信息：我是真心想救你，不要被心魔迷惑了，请相信我，我是你的医生，你是病人，我正在救你，明白吗？这里只是你受伤濒死而幻想出来的空间。我震惊了，如果是平时有人这样对我说话，我一定会当他是个傻子。但这个时间点不同，因为我的遭遇太离奇了。我急忙回信息反问他：你说的是真的？你有证据可以证明吗？有，但为了证明你是你，请你先告诉我你的名字。我笑了，这是什么傻问题？我会不记得我自己的名字吗？我拿起手机准备打出我的名字，然而我就卡住了。一瞬间我的头脑一片空白，我只记得我的编号18，我真正的名字是什么？我居然完全不记得了，这是怎么回事？随即我就回复0号道：我不会透露任何我的信息，你该先证明你所说的真实性。
因为我怀疑你是取得我名字就能对我作恶的恶魔。然而过了好一会，0号都没再回我信息，而这个时候7号又给我发来私信。我刚刚想起一件事，在上一次循环中，我差点被恶魔迷惑住了。他知道进了地狱的人不能保有记忆，所以通过询问记忆相关的问题，试图扰乱。你不会也碰到这种事了吧？这话一说出来，又让我陷入了猜疑。不得不说，7号真的就像另一个我，他像是会读心术一样。但这个地狱说法的问题还是太多了。我也问7号，那你可不可以解释一下，为什么你我会进地狱来？恶魔总是要攻击人类的，而血液垫底的人会被认为更弱，更容易迷惑，然后被嘎掉。回答简直太离谱了。按照他的意思，归根结底我们下地狱还真是因为挂科太多，我都有点不想理他了。这时他又说道，果然不出我所料，你已经被0号迷惑了，对吗？但是我可以给你看证据。然后他就发来好几张照片，我定睛一看，吓得直接头皮发麻，居然全是恐怖的画面。我急忙问他，你发的是什么东西？这算是什么证据？这是我经历过地狱的证据啊！我知道你肯定还会疑惑，既然我上一轮都逃过所有的地狱惩罚了，为什么我还会留在这里循环到第2轮？我也是刚刚才找到原因的。之所以会出现这种情况，是因为有一层地狱叫孽境地狱，在那里人会与镜像一分为二，所以才会有你，才会有我，所以才会有第2轮循环。因为这一切都是镜像，而要逃出这一层地狱，我们俩都必须完好无损，因为我们本来就是一体的。我更懵了，7号果真是我的镜像吗？如果是地狱的话，哪怕是镜像都好，至少这些同学肯定也是活生生的人。而且如果0号是恶魔，那他肯定不只想要迷惑我一个人。于是我在小群里随便找了个人发信息给他，你好，42号同学，请问0号有没有找过你？那么他也找你了？看来0号也找过42号了，这说明他根本不是医生，他是在试图迷惑这里每个人的恶魔。是的，他也找我了，并且告诉我他是医生，这里也不是地狱，而是因为受伤濒死而幻想出来的空间。他也是这样跟我说的。TMD， 他在骗我们啊！哪有你也是病人，我也是病人的？腿都凉了，原来我们真的在地狱吗？玫瑰42号又发来信息问道。还有一件很诡异的事情，你知道18层地狱里有一层叫孽境地狱的吗？我知道，这是个镜像受难的地狱。你问这个干什么？因为我找到我的镜像者了。我是想提醒你，如果要从地狱逃出去，就必须找到自己的镜像者。我能说的就只有这些了。我恍然大悟，原来在上一轮地狱中，成功逃生到最后的可不止7号，这也侧面印证了7号确实没有说谎，这里的确就是地狱了。就在这时，7号又给我发来信息，继续这样答题下去，只要0号一开始发难给出反向答案，我就会嗝屁，这你应该清楚的吧？没错，有什么办法让他停下来吗？有，你知道上一轮地狱我是怎么闯过来的吗？答案很简单，我们嘎了恶魔。嘎了恶魔？0号吗？没错，他是可以被嘎的，相信我，我试过，但其中有一个很大的问题，想要嘎了他，就必须得获得他的信任。你能获取他的信任吗？恐怕不行，他连骗都懒得骗我了，很久没回信息了。你把你们的聊天截图给我看看，我想想办法。我连忙把跟0号的聊天记录截图发了过去。7号又发来信息，我有办法了，你可以轻松获得他的信任，你只要告诉他你的名字就可以了。虽然你暂时没有取回记忆，但是你不要忘记，我可是逃过1轮的人，我已经取回部分记忆了。我的名字叫下饭，这也是你的名字。恍然大悟，这绝对是个好办法。于是急忙给0号说道，我记得我的名字了，下饭。很好，马上到体育馆来。我慌了，天知道外面是不是真的是地狱。我马上拿着0号的回复去求助7号，我该怎么回复他？你让他说出他是从哪里进来的，以及他现在的位置，要嘎了他必须弄清楚这一点。随即我就给0号发去信息，你说你是医生对吧？那你是怎么进入我的潜意识空间的？你是什么状态的存在？你又在哪个地方？我只是医生的载体，严格来说，我是药物，
当然是从静脉中进来的，而发挥作用的位置是在大脑，也是我现在所处的位置，校长办公室。我一转手，连忙把跟0号的聊天记录发给7号，并问他之后怎么办？我们要去校长室嘎掉他吗？不用，知道他用什么方法进来，就知道用什么方法出去了。我会赶他出去的，真是太感谢你了。被这一句整懵了。一直以来，7号说的都是嘎了恶魔，但这会儿却说赶他出去，这是为什么呢？而就在这时，0号发来信息说道：“你把我暴露了，不信任医生的病人是很难救回来的。我已经识破你是恶魔了，这里是地狱中的孽境地狱，而7号是我的镜像，我已经看到过他，他跟我长得一模一样，他即将嘎了你，我们会一起闯出地狱。”既然他是你的镜像，为什么他也会被打上7号这个编号呢？按道理，他应该是独树一帜的存在才对，不是吗？更懵了。然而0号还在继续说道：“我的答案才是正确答案，没有地狱，也不是什么循环，更不是什么镜像。7号是你的病魔，他的用意就是让你产生紊乱，这才是你昏迷的原因。至于他为什么会跟你一模一样，因为你这个病名叫多重人格分裂症，从1号到83号全都是你，你是因为人格紊乱才陷入昏迷，跌入这个纯意识空间的。所以我要救的可以是你，也可以不是你，总共有83个人格，除了7号谁都可以。这就是我为什么一开始没有聚焦在你身上的原因，因为你并不是主角，很可惜，你成了病魔那边的主角。”我的大脑顿时一片空白。为了尽快确认这一点，我立刻发信息给42号：“请问你是叫下饭吗？”为什么你知道我的名字？头皮开始发麻了。我壮着胆子拨通了42号的视频通话。接通的一瞬间，我愣住了。42号也跟我长得一模一样。你是7号吗？为什么你会这么问？难道7号也跟你视频过吗？而这时，广播再次响了起来。第4题，你上课有玩过手机吗？这一次0号再也没有在大群里说话。开始答题了，你要知道我们啊。不是，你还没弄清楚情况吗？我是18号，不是7号啊。开什么玩笑，你就是7号啊，你的昵称都是7号。我目瞪口呆了，不知何时，我的昵称居然变成7号了。猛地挂掉通话，一阵头疼后，我突然意识到，我代替了原来的7号成为了病魔，而之前的7号逃出去了。看来这里真的不是地狱。于是我在小群里说道：“大家别回答，我先来。”我选择回答没有。一会儿后，我安然无恙，看来我答对了。然而只要我不给出任何反馈，他们就会回答给我相反的答案，然后他们全部都会消失。为了证实这一点，我壮着胆子打开宿舍门走了出去。果然外面居然是白天，一个人也没有。这时广播又响了起来：“只剩下你自己了，不过很可惜，游戏失败了，你将会进入一个完全不同的循环游戏，你会分裂成各种角色，而游戏规则是你要嘎光除你之外的所有人才算赢。”